mưa sẽ không còn rơi, nước mắt rồi cũng khô và tim em sẽ không còn đợi. Những món quà kỷ niệm một thời gian sẽ không dòng tới, và anh sẽ thoáng qua trong tâm trí em là một kẻ lạ em gặp bên trong dòng đời. Em sẽ quên cả những vị ngọt và đắng, quên ngày đó cả hai đã thua khi đã chọn mình thắng. Quên là anh đáng yêu hay quên là anh đáng hận, quên một người đã có thể từng làm em yêu hơn bản thân. Quên thứ tâm cảm nặng nhất khi phải đặt lên cạn cân, quên vết thương làm em đau nhất và đem nó nhân vạn lần. Quên những lời ca anh viết từng chi tiết về anh, những thức phim, những câu chuyện tự nhiên giấc chim bao. Một ngày nào đó em sẽ quên là ta đã mất đi nhau rồi. Anh cũng sẽ phải nhận ra em đã đi xa từ hôm qua, và những ký ức lúc trước sau này chỉ là những điều khác mà nói với nhau một câu, nhau một câu. Biết ngay sau này ta không liên đến nhau, vì anh mang theo nỗi nhớ hay chẳng thể. Những buổi tiệc không được về và những tin nhắn giờ đã trễ. Anh như món đồ thất lạc không có nơi trả về, nhưng nếu không mất sẽ không tìm. Thường thì đời là thế. Anh nghĩ về quá khứ, không tính chuyện tương lai. Em không bên anh hiện tại, nhưng vẫn thấy em thường ngày. Những thước phim, những lời nhạc cấu xé, những câu chuyện chỉ buồn cười khi ta kể nhau nghe. Anh trở về thành phố này đều là đã từng, mang theo những kỷ niệm giờ em trả công. Mẹ anh nói đây là nợ anh phải trả dần, nhưng bao lâu là điều duy nhất mẹ không thể nói ra. Đứng trên lầu 20 của tòa cao ốc chỉ để hút và ăn tối với những cô gái nói lời yêu thương khi gặp vài lần là chân gối. Vài người bạn vẫn luôn có mặt đỡ một phần nào tâm tối. Những tin nhắn dài anh gửi cho em nhưng anh chưa từng làm văn giỏi. Anh chỉ muốn có những cảm giác mà họ nói. Anh muốn một lần tự do, muốn một lần được bỏ trốn, muốn gặp em ngày đó, muốn là anh hôm qua. Lời em nói theo một cách nôn na, nhưng mà nỗi nhớ này để đâu.